Nói về cái sự tình yêu của tốc độ thì Minh muốn chia sẻ với mọi người rằng là nó được tạo ra từ người ba của Minh. Ba của Minh đã có được một chiếc mô tô và chở Minh từ Sài Gòn lên tới Đà Lạt. Thì đối với những đứa trẻ con á, thì thông thường là sẽ được mẹ bế ẵm và đưa vô giữa, kẹp giữa hai người. Còn Minh thì không có chịu, mà Minh thích là ngồi phía trước, nó có cái bình xăng. Mọi người đều biết là mô tô mà thì sẽ có cái bình xăng, và Minh mặc nguyên một bộ áo giống như áo lạnh và ôm cái bình xăng. Thông thường mọi người ôm cái ghi đông, nhưng mà thực ra mình nhỏ xíu mà mình ôm cái ghi đông không có tới, thì Minh ôm trọn vẹn cái bình xăng. Và đến khi nào mà Minh buồn ngủ gục xuống thì lúc đó là mẹ mới bế ra ngoài sau, thì lúc đó thật sự là mình hết biết rồi. Nên là Minh nghĩ rằng là cái tình yêu mà đối với tốc độ của Minh đã bắt đầu từ đấy. Còn nếu mà những người mà thời 8X như Minh á, thì tất cả mọi người sẽ có thể trải qua rất là nhiều cái model xe về hai bánh, đúng không? Có những người sẽ trải nghiệm về xe Kawasaki Max nè, Max 2 nè, rồi Spacey nè. Rồi đối với Minh thì cực kỳ thích cái dòng Suzuki Bo. Thì Suzuki là chữ viết tắt của tất cả mọi người hay nói, còn mọi người sẽ nói là Suzuki Sport Bo. Mình biết về thương hiệu Ducati thực sự rất là lâu, ít nhất mình nghĩ cũng khoảng 10 năm hơn. Thì đối với mình đó là lâu. Trong một cái hoàn cảnh rất là vui, tức nghĩa là khi Minh đang ở nước ngoài thì được những người trong gia đình, Minh còn nhớ chính xác ở Mỹ, những người trong gia đình thì mỗi lần khi Minh qua thì sẽ có người đưa đón, tại vì mình không có biết đường rành bên đấy, thì sẽ được đưa đi ăn. Thì trong một cái lúc mà đưa vào một cái nhà hàng thì bên đấy thông thường parking mà để đậu xe ô tô thì sẽ ở ngoài trời. Thì khi đậu xuống thì Minh bước ra thì có một cái cô gái tóc dài, màu vàng, mình nhớ rất là chính xác, không nhớ mặt, cao, rất là cao, và chạy một chiếc xe mô tô đến với một cái tiếng bô nổ rất là chát tai. Mà mình rất là bất ngờ khi mình nghe tiếng bô là đã thấy họ đã parking vào cái vị trí của xe mô tô rồi. Thì cổ đá trống bước xuống và tháo cái mũ ra, thì lúc đó mình mới thấy được cái mái tóc của cổ. Tại sao một cô gái có thể chạy một cái xe mô tô lại như vậy? Thì lúc đó mới tiến lại gần, thì sau đó mới thấy đó là một cái thương hiệu Ducati. Thì rất là ngưỡng mộ cái cô gái đó, tại sao có thể chạy một cái mô tô phân khối lớn là như vậy. Và sau đó vài ngày sau thì có nói kể với những anh chị em ở bên Mỹ, và chở mình đến một cái showroom của Ducati ở Mỹ. Và vô đó mình có coi rất là nhiều dòng xe, đi một vòng, và đó là một cái khái niệm cái thương hiệu Ducati đến với mình trong những năm vừa qua. Ducati họ vẫn giống các thương hiệu khác, họ có rất là nhiều phân khúc của xe, mà cái niềm khao khát của mình nhất, mà mình thích nhất của Ducati đó là cái dòng Sport Car. Tại vì nó có thể là thể hiện cho một cái sự tốc độ lớn nhất trong tất cả các dòng xe, mà cũng là một cái kỷ niệm mà giống như hồi nãy mình có chia sẻ là còn bé mà mình phải ôm cái bình xăng, nên là cái dòng nào mà nó có thể ôm chồm người mình đến, và cái người mình có thể tiếp xúc được bình xăng, thì cái dòng đó mình sẽ là thích nhất. Khi mình nhìn một chiếc xe Ducati về dòng Sport, không biết nó bắt mắt mình như thế nào, nhưng mà mình nhìn tất cả những cái đường nét của xe như một người phụ nữ, thể hiện một sự lạnh lùng, mà lúc nào tôi cũng đang đứng ở đó, bạn có nhìn tôi không? Và khi mình bước ra phía trước thì cái cặp mắt của cái chiếc Ducati như là một người phụ nữ đang xích lên như thế này, rất là hay. Mình nghĩ rằng không chỉ riêng mình, chắc tất cả những người nào đang thích thương hiệu Ducati hay tất cả những thương hiệu khác thì ai cũng mong muốn mình có một bộ sưu tập. Thì kể một câu chuyện ngắn, tức nghĩa là khi mình biết về Ducati, và cách đây mình nghĩ là mình 10 năm giống hồi nãy mình nói, thì mình cũng đã từng sở hữu một bộ sưu tập Ducati.
Ờ, mình nhớ là khoảng 5 xe, 5 xe. Dạ. Thì sau đó một cái thời gian là mình chuyển qua xe ô tô và không có những người đồng hành, và cũng giống như là hãng Ducati vào thời điểm đó ở Việt Nam mình không biết, và cũng không có quá nhiều mẫu để mình có thể chọn lựa, thì cái sân chơi không có nhiều. Mình muốn giới thiệu với mọi người đây là một dòng sport bike, một trong những cái dòng mà mình cực kỳ thích trong naked hay classic. Thì sport bike đó là một cái tình yêu mà mình dành trọn vẹn cho thương hiệu Ducati. Đây là Panigale V4S. Mọi người có thể thấy rằng là với góc độ mà mình đang ngồi, đây là một cái góc mà mình cực kỳ thích, cũng giống như hồi nãy sự chia sẻ, với cái cặp mắt được liếc lên như thế này, như là một người phụ nữ đang đứng trực diện với mình và thể hiện được một cái cảm xúc, kêu gọi mình sở hữu nó, cũng giống như là mình vận hành nó. Đây nếu được có thì khi mở đèn lên thì nó như là một cặp mắt nó được sáng lên và kêu gọi toàn bộ cái trái tim của mình vận hành chiếc xe ngay lập tức. Và mọi người cũng thấy rằng là ngoại trừ sport bike thì mình vẫn có một cái tình yêu với lại dòng naked bike. Đây, naked bike V4. Nó sẽ khác với dòng sport bike, tất nhiên là về cái tư thế. Khi chúng ta chồm về sport bike chúng ta sẽ như thế này, nhưng còn naked bike chúng ta có thể thẳng đứng hơn để khi chúng ta chạy đường dài đỡ mỏi cái lưng hơn. Và mình muốn chia sẻ thêm với mọi người nữa là cái việc của naked bike mà mọi người cực kỳ thích cũng giống như mình, đó là trần trụi. Mọi người có thể thấy sport bike nó sẽ được một chiếc áo ôm vào để thể hiện được một cái sự chỉnh chu, men hơn. Còn đối với naked bike thì giống như một người phụ nữ mặc bikini, hở rất là nhiều. Quan trọng là mọi người thích nhìn cái gì. Đối với mình thì mình thích nhìn ngoài sau nhìn tới. Yep. Khi mình đi một cái xe ô tô nó những cái dòng như là sport car hoặc hypercar thì tất nhiên là cái tính năng an toàn của nó, theo mình nghĩ rằng là nó luôn luôn nhiều lần hơn so với một cái dòng mô tô. Vì đơn giản, đầu tiên nó 4 bánh này 2 bánh, cái thứ hai nó chui trong cái hộp, còn cái này là chỉ được bảo vệ bằng một cái nón bảo hiểm, đúng không ạ? Nhưng mà ngược lại là cái sướng của mô tô là gì? Là mình cảm giác được là những cái gió nó trực tiếp mà mình chạy với một cái tốc độ thì nó cuốn vào người mình và nó lướt qua, cảm giác nó rất là sung sướng. Và với cái mà khi mình chạy qua bất kỳ một cái vực nào thì cảm giác nó rất nhanh so với lại một cái xe ô tô, thì mỗi cái nó đều có một cái cảm giác. Thì thực sự rằng là để cảm giác mà thích thú nhất thì vẫn là xe 2 bánh. Tại vì thực ra là khi mình từ nhỏ lớn lên tới giờ này thì chúng ta đều phải đi từ chiếc xe đạp qua một chiếc xe 2 bánh như xe Dream rồi xe Vespa đâu đó, lên tới mô tô phân khối lớn. Thì mình nghĩ rằng tổng cái quỹ thời gian của mình nhỏ tới giờ thời điểm này thì chắc tình yêu với lại xe 2 bánh nó vẫn nhiều hơn là cái xe 4 bánh. Nghiện nó không cần phải một chất kích thích, tình cảm cũng là chất nghiện. Cà phê thì tất nhiên là quá dễ để định nghĩa rồi. Thì cái tình yêu xe và tình yêu với một thương hiệu và một cách nhìn tò mò. Nhiều người yêu xe phân khối lớn là vì tốc độ, vì nó rất là nhanh, nhìn cơ bắp. Đối với mình, nghiện của một cái thương hiệu Ducati cũng giống như xe phân khối lớn là mình nghiện cách nhìn, cái ánh nhìn của mình đối với chiếc xe, cảm giác của mình nhìn ngắm một chiếc xe nhiều hơn là để trải nghiệm chạy một chiếc xe. Thì mình nghĩ rằng mình đã bị nghiện, có thể nghiện đến mức độ là giấu vợ đi mua xe và khi vợ biết thì vợ hỏi là tiền đâu ra thì chắc thuộc kép của vợ. Thông thường là mình sẽ thích lái xe mô tô vào những cái buổi trưa, tại vì thông thường là buổi sáng ngủ hơi muộn và dậy thì ông người sẽ check những cái tin nhắn làm việc hoặc bạn bè, trả lời hết tất cả mọi thứ để cho cái đầu mình nó trống.
để mình có cảm xúc là khi mình leo lên một chiếc xe là mình không còn nghĩ gì nữa hết, và mình chỉ nghĩ mình và chiếc xe, cũng giống như là một người con trai và một người con gái đang đi trên đường, là cảm nhận được cái sự tương tác lẫn nhau. Những cái cung đường mà mình hay đi thì thông thường là nếu mọi người thì sẽ thích mô tô sẽ đi vào những con đường vắng đẹp, còn ngược lại mình á, thì mình lại thích đi vào đường hẻm. Tại vì để vận hành được một cái xe mô tô á, mà chạy trong đường hẻm là rất là khó. Tại vì đường chật mà, là phải bấm côn rồi trả số, tất cả mọi thứ nó sẽ làm cho mọi người cảm giác rằng tôi không có trải nghiệm được hết cái tốc độ của chiếc xe. Nhưng mà đối với mình, cái chuyện tốc độ của chiếc xe nó chỉ là một phần thôi. Nhưng mà để một chiếc xe nó được gắn bó với mình hàng ngày thì nó phải có nhiều cái khoảnh khắc. Thì cái việc mà mình thích đi vào hẻm hoặc là đường đông, mọi người sẽ rất là mệt, nhưng mà mình lại thích ngược lại những điều đấy. Có thể là mình là một người nó hơi khác biệt. Hiện tại luôn, về khi sở hữu Ducati của 10 năm trước cho đến hiện tại, là gần như mình chưa có một chuyến đi nào đường dài về xe ô tô phân khối lớn. Vì cái thứ nhất là mình rất là thích nhìn ngắm xe nhiều hơn là chạy. Cái thứ hai thì thích chạy á, là chạy trong hẻm và những cái đường đông. Vì thích khi đậu lại mình đang có cảm giác bóp con, trả số và mình nhìn xung quanh, wow, nhiều người quá. Một cái cảm giác, và cảm giác người ta nhìn mình nữa, chỗ cái đường đông vậy mà cái người này sao tự nhiên chạy cái xe gì cho nó mệt dữ vậy. Thì mình cảm giác đấy nhiều hơn là chạy một cái tour xuyên Việt hoặc là một cái đường dài. Thật sự là tất cả mọi người, mình nghĩ rằng ai cũng mong muốn khi mình sở hữu một chiếc xe, trước khi mình sở hữu một chiếc xe, mình tạo sự đam mê và sự cống hiến làm việc để mình được sở hữu một chiếc xe. Đó là một cái khoảng thời gian mà ai cũng mong muốn nó ngắn nhất để có thể vận hành chiếc xe. Sau khi mình sở hữu, mình sẽ vận hành chiếc xe. Đối với mình á, thì mình lại hơi khác. Mình thích ngắm xe và mình khao khát một cái cảm giác rằng là đừng bao giờ cho tôi gặp chiếc xe đấy, mặc dù đó là sở hữu của tôi. Mình mong muốn rằng là cái cảm giác rằng là mình chưa bao giờ gặp nó, và nó được kéo dài đến khi nào mà mình đủ cảm xúc mà mình mong muốn được gặp. Và sau khi mình gặp thì mình lại muốn đóng nó lại, cất nó vào một nơi nào đó, để đôi khi mình có một nhóm bạn nào đấy, họ hay hỏi mình cảm giác rằng: ê Minh, mày thấy cái xe đó như thế nào, cảm giác nó sướng không? Thì mình hay trả lời là cũng chưa biết nó sướng như thế nào nữa, là tại vì chưa bao giờ chạy. Thì mình muốn cái cảm giác của mình lúc nào cũng mới, chứ khi mình đã chạy rồi thì cái cảm giác nó sẽ thật ra cũng giống như bao nhiêu người khác. Nên mình sợ cái cảm giác mình đã vận hành nó, đã chạy nó rồi thì nó mất luôn cái cảm giác trước kia. Nên lúc nào cũng mong muốn rằng tôn trọng cái cảm giác trước kia và được kéo dài đến khi nào có thể.